Em Linh xin chào tất cả cô chú anh chị nha. Chúc mọi người có một ngày cuối tuần thật là thư giãn bên gia đình, ngập tràn năng lượng chuẩn bị cho một tuần mới làm việc hiệu quả. Hôm nay em Linh sẽ nấu tàu hũ ki xào rau củ. Nếu anh chị nào không ăn được cay thì hãy bỏ qua video này giúp em Linh nha. Nhưng em Linh lại thích cái vị này, nó cay thơm đậm đà, lại lạ miệng lắm anh chị em ạ. Cùng em Linh vào bếp thôi. Đối với món tàu hũ ki xào rau củ này sẽ gồm có 150g tàu hũ ki khô, 20g nấm mèo khô. Món ăn mà chỉ có một tông màu thì nó đơn điệu lắm anh chị. Em Linh dùng 2 trái ớt chuông. Cái màu này nó đẹp mà lại phù hợp với hương vị món ăn. Hành lá khoảng 3 cọng, ớt trái 3 trái, nấm đông cô 50g, 2 củ tỏi, 4 trái ớt khô. Món ăn này mang phong cách ẩm thực Đài Loan, không thể thiếu được là tương đậu bản cay mà thơm. Bình thường tàu hũ ki ngâm tầm 5 đến 6 tiếng thì tàu hũ ki nó mềm từ trong ra ngoài. Nhưng mà hôm nay em Linh sẽ thử dùng một cái cách là ngâm khoảng tầm nửa tiếng thôi, thì mọi người hãy chờ đón xem nha. Bây giờ thì em Linh sẽ đem tàu hũ ki ngâm. Hũ ki thì mình sẽ cắt ra thành khúc khoảng tầm 3 đến 4 cm. Tàu hũ ki mình cắt ra thì ngâm nó sẽ dễ hơn, mà nó nhanh hơn, mà nó mềm đều hơn nha. Tàu hũ ki sau khi mình cắt ra mình sẽ cho nước lạnh vào, cho nhiều một tí xíu cũng không sao, cái này mình ngâm thôi. Và mình sẽ dùng một cái dĩa để ép tàu hũ ki này ngâm xuống dưới. Mình sẽ ngâm 10 phút. Tiếp theo thì mình sẽ ngâm nấm mèo. Mình cho nấm mèo vào thau và mình cho nửa muỗng canh bột năng vào để ngâm nấm mèo cho ra hết bụi bẩn. Và mình sẽ cho nước vào ngâm. Nấm mèo thì mình cũng không nên ngâm quá lâu, mình chỉ ngâm vừa đủ để nở thôi. Nấm mèo mình ngâm khoảng tầm 10 đến 15 phút là nó đã mềm rồi. Rồi mình sẽ để qua một bên để ngâm luôn. Đây mình chuẩn bị 2 củ tỏi, 20g. Tỏi thì mình sẽ không băm ra mà mình sẽ cắt miếng. Tỏi mình sẽ cắt miếng như thế này, rồi mình sẽ cho qua dĩa luôn. Theo là hành lá. Hành lá thì mình sẽ cắt khúc, đoạn đầu thì mình sẽ cắt khúc như thế này, còn lá thì mình sẽ để riêng ra, mình cũng cắt khúc luôn. Lá hành này thì mình sẽ bỏ ra một cái dĩa riêng để xào sau. Và trái ớt này thì mình sẽ cắt khúc luôn. Ớt này cay, mọi người không ăn cay nhiều á thì mọi người bỏ qua cái phần ớt này hoặc là dùng ớt sừng ha. Ớt khô này thì mình cũng cắt khúc luôn. Nấm đông cô thì mình sẽ cắt bỏ chân nấm. Nấm đông cô thì mình sẽ thái lát nha. Rồi mình sẽ bỏ qua để chờ xào luôn. Tiếp theo là ớt chuông, mình sẽ bỏ cái phần hột ở trong đi. Ớt chuông sau khi bỏ hột thì mình sẽ cắt miếng vừa ăn. Cái này thì tùy mình cắt lớn hoặc là cắt nhỏ tùy mình nha. Cái này thì em Linh sẽ cắt vuông như thế này. Tàu hũ ki sau khi ngâm 10 phút thì mình sẽ lấy ra. Sau 10 phút thì đã hơi nở như thế này. Có cái thì nó cũng đã bắt đầu mềm mềm rồi. Rồi bây giờ thì em Linh sẽ đổ bỏ cái phần nước này đi. Để ngâm lại tàu hũ ki, mình sẽ cho vào thố 1 lít 2 nước. Và em Linh cho vào đây 400ml nước sôi nha. Mình sẽ pha cái phần nước này nó ấm ấm là được. Mình sẽ không bỏ nước sôi vào mà mình chỉ bỏ nước ấm ấm thôi để ngâm cái phần tàu hũ ki này lại. Nếu như mà mình ngâm nước sôi, cái phần tàu hũ ki ở bên ngoài sẽ bị nhũn ra. Cái này thì mình ngâm như vậy thì trong mềm mà ở ngoài nó cũng mềm vừa phải chứ nó không có bị nhũn ra. Và mình cho vào đây 1 muỗng cà phê muối để khi ngâm tàu hũ ki không bị bở. Ướp tàu hũ ki lại để cho nó thấm đều nước nha. Và mình sẽ tiếp tục ngâm nửa tiếng nữa. Nấm mèo sau khi mình rửa sạch, mình sẽ cắt bỏ luôn cái phần chân nấm này đi. Và mình sẽ lựa lại những miếng nào mà quá to thì mình sẽ cắt ra làm 3 hoặc làm 4 để cho miếng nấm mèo của mình nó dễ ăn. Nấm mình cắt xong rồi thì mình sẽ để qua một bên để tí nữa mình xào. Sau 1 tiếng đồng hồ thì em Linh sẽ lấy ra nha. Cái này phải ngâm 1 tiếng nha mọi người, ngâm 30 phút không có mềm được. Tại vì có nhiều cái nó rất là dày. Đây nó đã bắt đầu mềm như thế này rồi. Mình sẽ đổ bỏ cái nước này đi. Tàu hũ ki của mình đã ngâm xong rồi. Thì bây giờ mình sẽ đi trần sơ. Mình sẽ bắt một chảo nước sôi. Nước bắt đầu sôi thì mình sẽ cho phần nấm mèo vào. Nấm mèo thì mình sẽ trần sơ khoảng 2 phút. Mình cứ để lửa lớn trần. Sau khi cho nấm mèo gần được 2 phút rồi thì mình sẽ cho tàu hũ ki vào. Trần sơ mình sẽ cho tàu hũ ki. Mình chờ cho nó bắt đầu nóng đều rồi thì mình trần tàu hũ ki 20 giây. Sau 20 giây thì mình sẽ tắt bếp và vớt luôn tàu hũ ki và nấm mèo ra và cho vào thau nước lạnh. Mình để cho nấm mèo và tàu hũ ki nguội hẳn rồi thì mình mới vớt ra. Mình vớt ra thì mình sẽ để ráo nha. Và mình vẫn dùng nước luộc đó, mình sẽ trụng sơ nấm đông cô luôn. Nước bắt đầu sôi mình sẽ cho nấm đông cô vào trần luôn. Mình sẽ trụng 1 phút. Được 1 phút rồi mình tắt bếp và vớt nấm đông cô ra luôn. Và mình cũng cho vào nước lạnh luôn. Cũng để cho nấm đông cô nguội rồi mới vớt ra. Nấm nguội rồi thì mình vớt ra luôn. Cho lại chảo lên bếp. Chảo nóng mình sẽ cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Dầu nóng thì mình sẽ cho tỏi
hành và ớt vào xào. Mình sẽ mở nhỏ lửa để xào thơm cái phần này. Hành tỏi thơm thì mình sẽ cho phần ớt khô vào. Tiếp tục xào thơm. Tất cả đều đã dậy mùi thơm, mình sẽ cho Một muỗng canh tương đậu bản vào đây. Mình sẽ xào lên. Mình vẫn mở nhỏ lửa nha mọi người. Mình sẽ xào cho nó ra dầu. Ra dầu rồi thì mình sẽ cho vào đây 1 chén nước. Rồi mình sẽ nấu sôi lên. Nước bắt đầu sôi thì mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh nước tương và 1 muỗng canh dầu hào. Sau đó thì mình sẽ đảo đều cho tan gia vị. Sau khi phần sốt sôi lại thì mình sẽ cho nấm đông cô, nấm mèo và tàu hũ ki vào. Mình sẽ đảo đều cho phần sốt thấm vào tàu hũ ki và nấm mèo. Lúc này thì mình sẽ mở lửa lớn, đảo đều để cho phần tàu hũ ki của mình thấm sốt. Mình sẽ nấu lúc này 1 phút nha, cho sốt thấm vào tàu hũ ki. Sau khi nấu được 1 phút mình sẽ nêm nếm, mình cho vào đây nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê đường và 1 muỗng cà phê bột nêm. Rồi mình sẽ trộn đều. Mình sẽ nêm nếm cho vừa ăn với khẩu vị gia đình nhà mình. Xào thấm gia vị rồi thì mình sẽ cho ớt và hành lá vào, đảo sơ lại, nửa muỗng cà phê bột năng và tí xíu nước sẽ khuấy lại rồi cho vào. sau đó xào đều. Và mình sẽ tắt bếp luôn. Nếu như mọi người không ăn cay thì mọi người thay ớt đỏ bằng ớt sần. Rồi bây giờ thì mình sẽ cho ra dĩa để thưởng thức thôi. Tàu hũ ki dẻo mềm, thơm đậm đà, không bị bở, ăn cùng cơm trắng thì ngon hết nấc. Em Linh rất thích hương vị của món này, anh chị cân nhắc nấu thử cho gia đình mình nha. Cảm ơn mọi người đã theo dõi hết video và hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo.